Kính thưa quý khán giả của Vietface TV, hôm nay chúng tôi rất hân hạnh được đến văn phòng của ông Chris Hayes, dân biểu vùng Fowler, để có một cái buổi trò chuyện ngắn cùng với ông cũng như với cô Lê Nguyên Tú, nhân dịp ông Chris Hayes trong tháng vừa qua đã có một cái buổi họp báo tại Quốc hội Liên bang chính thức công bố là ông sẽ về hưu và không ra tranh cử trong cuộc bầu cử Quốc hội Liên bang sắp tới. Và cũng trong cái cuộc họp báo này thì ông đã đề cử cô Lê Nguyên Tú thay thế đại diện cho lao động ra tranh cử trong cuộc bầu cử liên bang dự trù là sẽ diễn ra trong năm sau. Hôm nay chúng tôi rất hân hạnh được có mặt tại văn phòng của Chris Hayes để có một vài câu hỏi. Today we are very honored to have an opportunity to be at Chris Hayes' office, member for Fowler. So have a little conversation with him. As we all know, last month Chris had a press conference in Parliament House when he announced that he would retire and not run for election again at the next coming federal election. At this stage, it could take place sometime next year. And also in that press conference, Chris effectively nominated Tu Le to succeed him. Of course, there's still an election to be won, but Fowler being a very safe Labour seat, we are all very hopeful that history will be made. Chris is one of those politicians that have the opportunity to announce his own exit. So Chris, as they say, when you look at your political career, obviously it's not all politicians have the opportunity to announce their own exit. But looking back on your political career, what do you think will be the most satisfying moments? Well, I think for me the most satisfying moments are having come to the electorate of Fowler in 2010. Working with our Vietnamese diaspora. Before 2010, I don't think I ever met a Vietnamese person. So firstly, let me thank all the viewers, particularly those in my electorate that have been very kind and very patient while I learnt the customs and practices and traditions that were so important to the Vietnamese, and to work with them with issues that are important to them. And one of the things I've really learnt, quite frankly, is that since the fall of Saigon in 1975, and the Vietnamese that came to this country, they have made an extraordinary contribution to our nation. And I just think that's one of the success stories of our multiculturalism. Our diversity has shown that this has been a triumph for our country, and we are all very proud to be able to have a part of working with our Vietnamese community to actually produce that sort of result. Thank you. Kính thưa quý khán giả, ông Chris Hayes nói rằng là cái điều mà ông cảm thấy đáng mừng và đáng vui nhất là kể từ khi ông đến tham gia vào chính trị từ năm 2010, đại diện cho đảng lao động ở khu vực Fowler, là ông có cơ hội làm việc, tiếp xúc và phục vụ cho người Việt, cộng đồng người Việt, những cái người Việt tị nạn mà ông đã hiểu biết được qua cái tiến trình lịch sử. Có một cái ngày biến cố vào ngày 30 tháng 4. Và kể từ cái ngày hôm đó thì cộng đồng người Việt, đặc biệt là tại Úc, đã đóng góp rất nhiều cho xã hội đa văn hóa của Úc, cũng như là những cái thành quả mà cộng đồng, những cái thành viên trong cộng đồng đã đạt được. Thì đây là những cái điều mà ông rất là trân quý. Next question, out of I'm sure there are many members of the Labour Party. They are also members of Vietnamese background. Why did you choose to? Chúng tôi đặt một cái câu hỏi kế tiếp với ông Chris Hayes là chắc chắn là trong đảng lao động có rất là nhiều đảng viên, và trong những cái số đảng viên đó cũng có những cái một vài cái số đảng viên gốc người Việt. Lý do tại sao thì ông lại chọn đề cử cô Lê Nguyên Tú thay thế cho ông tại cái khu vực Fowler này? So why Tu Le? Well, you're right. There are probably many members, and not just Vietnamese, people of Vietnamese heritage, who would consider themselves eligible
to stand for the position to replace me. Why Tu Lee? Well, Tu at one stage worked for me. Matter of fact, Tu ran my last successful election campaign. I have seen her work up close. I know she's a very dedicated young woman. Her attention to detail is extraordinary. But above all that, I have seen her in her own capacity and what she does in our local community. She very much supports our local community, and not just the Vietnamese diaspora, but here, the local community here in Western Sydney. Now, Tu would have to still go through the normal selection processes of the Labor Party, and anyone who wants to stand, that's fine, provided, in my opinion, provided they have the same qualities and attributes of Tu, because I think Tu gets to set the benchmark in terms of what would be good for someone to represent this electorate in the federal parliament. I think she very much shows the things that I value. A daughter of refugees, someone who's been the product of our public education system, someone who has excelled through university, and someone who now works in community law, looking after people. Now, when you want to add to that is the work she does in terms of the Buddhist community, the religious diasporas, and the community generally. Tu actually shows, in my opinion, really typifies the aspirations of our local community, that people can come here, that parents can come from all over the world, can leave a troubled nation such as Vietnam, and their offsprings, and in this case Tu, can succeed to become a member of our federal parliament. And I just think this would be something quite significant for Australia, and quite important. Not only would I be succeeded by a woman, but a woman of colour. And I think that would be a remarkable difference in this country. Thank you. Kính thưa quý khán giả, ông Chris nói rằng là lý do tại sao thì ông lại chọn đề cử cô LIệN Tú. Thì dĩ nhiên trong đảng Lao động cũng có rất là nhiều thành viên, và trong đó có những cái số thành viên gốc Việt. Tuy nhiên cô Tú đã từng làm việc cho tôi, tức là cho ông Chris Hayes, trong cái cương vị là điều hợp cái chiến dịch tranh cử của ông Chris Hayes mấy năm về trước đây, và ông Chris Hayes đã chứng kiến thấy được cái khả năng của cô Tú như thế nào. Chẳng những thế, cô Tú cũng có rất là nhiều sinh hoạt phục vụ cho cộng đồng, làm việc với nhiều cái tổ chức, trong đó có những cái tổ chức đa văn hóa, tổ chức tôn giáo, và hiện nay cô vẫn đang làm việc cho một tổ chức luật pháp giúp đỡ cho cộng đồng. Và ngoài những cái việc đó ra thì cô Tú không chỉ được cái sự yểm trợ của cá nhân ông Chris, của những cái tổ chức cộng đồng khác, nhưng mà cô cũng được cái sự yểm trợ của những cái cộng đồng, không chỉ cái cộng đồng người Việt, mà là những cái cộng đồng nói chung của cộng đồng chính mạch tại địa phương. Và ông cho rằng nếu như mà ông được thay thế bởi một người, đặc biệt là một người phụ nữ trẻ, một người phụ nữ sắc tộc, thì đây là một cái điều làm rất là có ý nghĩa và làm cho ông rất đáng là hãnh diện. Thank you, Chris. Now, let me come xin hỏi Tú, cô LIệN Tú, là khi mà ông Chris Hayes đưa ra một cái quyết định và nói với Tú rằng là tôi, tức là ông Chris, muốn Tú hãy mạnh dạn thay thế tôi đứng ra đại diện cho đảng Lao động, tranh cử tại vùng Fowler. Cái cảm giác đầu tiên của cô vào lúc đó là như thế nào? Dạ, thứ nhất thì Tú cũng cảm giác rất là bất ngờ. Tại vì trong quá trình làm việc chung với lại ông Chris thì Tú làm việc rất là tích cực, nhưng mà không có bao giờ nghĩ là mình muốn tiếp theo những việc gì đó ông đã làm. Thì Tú cũng có lòng phục vụ cộng đồng và thích làm việc trong cộng đồng, nhưng mà về chính trị thì Tú có tham gia, nhưng mà Tú nghĩ là có nhất
rất nhiều điều mà Tú muốn làm, nó gọi là giống như at the grassroots level. Thì khi mà ổng đề nghị như vậy thì Tú cũng đã từng làm việc mà a lot of advocacy work, vận động. Thì Tú nghĩ là đây là một cơ hội là mình không những là mình đi knock on the door của những người dân biểu để mình vận động cho những cái chính sách chung cho cộng đồng của mình, mà đây là một cơ hội với sự ủng hộ và yểm trợ của ông Chris Hayes là mình có thể là một người mà tranh luận những chính sách đó và có một tiếng nói chung cho cộng đồng mình, chứ không có là advocate như vậy nữa. Thì Tú rất là hãnh diện và rất là vinh dự là được ông đề nghị như vậy, và Tú cũng biết là đây là một cái moment in history, là có thể là lần đầu tiên là một người Việt trong Quốc hội liên bang, nên Tú biết là cái này là một cái vai trò rất là lớn, và Tú cũng phải suy nghĩ rất là kỹ, tại vì Tú cũng nghĩ là cái này nếu mà mình làm là mình phải làm hết mình, và mình phải quyết tâm làm, rồi Tú cũng phải bàn thảo chung với lại gia đình và suy nghĩ lại những ảnh hưởng trong tương lai của Tú về mặt gia đình, về cá nhân, nếu mà Tú có thể làm việc 100% được hay không. Khi mà người ta nhìn vào các chính khách đó, thì thông thường là họ nhìn vào những cái người đứng đắn, lớn tuổi, và một cái cách nào đó là đa số là đàn ông, như là có vẻ như trong cái chính trường của Úc của chúng ta thì nó vẫn còn là như vậy. Dĩ nhiên là trong thời gian gần đây thì các cái chính đảng và đặc biệt là bên đảng Lao động thì đã bắt đầu có những cái con số, những cái quota, có nghĩa là một cái con số như thế nào để dành cho bên giới nữ. Tuy nhiên đó là nếu như mà người ta nói rằng cô Tú trông nhìn vẫn còn trẻ, còn non nớt quá để làm chính khách, và có lẽ đảng nên suy nghĩ tại sao không chọn một cái người nào lớn tuổi hơn, trưởng thành hơn, dày dặn kinh nghiệm hơn, đã lăn lộn trong chính trường rồi, có thể đã từng làm nghị viên trong hội đồng thành phố hay là dân biểu rồi. Thì nếu như có người đặt cái vấn đề như vậy thì không biết cô sẽ trả lời như thế nào? Dạ, có rất là nhiều người đã từng đặt cái câu hỏi này. Thì thứ nhất là Tú không phải là người trẻ nhất. Thì trong Quốc hội Liên bang là đã có từng những dân biểu trẻ hơn Tú mới bước vào. Thì cái việc trẻ quá hay là không có kinh nghiệm thì cái này không phải là lần đầu tiên. Đã có người là trong tuổi 20 in the 20s đã từng vô Quốc hội, thì Tú năm nay đã 30 tuổi rồi. Nhưng hy vọng với những kinh nghiệm của Tú và khả năng của Tú thì Tú nghĩ là Tú vẫn có nhiều khi mà mình vào quá trình này thì có nhiều việc để học hỏi. Tuy nhiên Tú nghĩ là một người đại diện không phải là chỉ có mình kinh nghiệm của mình và những cái ý kiến hay là lối nhìn của mình, nhưng mà cũng phải biết lắng nghe. Thì Tú sẽ dựa vào những kinh nghiệm của những người trong cộng đồng, của những người mà đã từng đi trước Tú để làm việc tốt. Thì Tú nghĩ là cái này là không phải, tuổi tác thì không phải là một vấn đề lớn lao nhiều về việc này. Vâng, cảm ơn Tú. Kính thưa quý vị, thì như chúng ta biết, cái khu vực đơn vị Fowler là một cái ghế an toàn của đảng Lao động. Cái khoảng cách hơn 16%. Thì thành ra nếu như mà bất cứ một cái ứng viên nào của đảng Lao động mà được sơ tuyển, có nghĩa là được đảng chọn ra tranh cử, thì có thể nói hầu như là nắm chắc cái phần thắng trong tay để trở thành dân biểu. Thì như vậy cái tiến trình sơ tuyển thì nó là như thế nào? Thì đây là cái câu hỏi mà chúng tôi muốn đặt cho ông Chris. Yes, back to you, Chris. So we all know that Fowler is a very safe Labour seat, and I think it's been made even safer since you arrived. The margin, I think, is now in excess of 16%, which we can classify as a very safe seat. So anybody that wins pre-selection is almost guaranteed a seat in Parliament. So the next question is, how does the Labour Party pre-select its candidate? What are the methods? And what method would the party use for the seat of Fowler, where I think we could say that there are some unique circumstances?
Yeah, absolutely. Anyway, you're very kind, but I actually think every seat is contestable these days. You wouldn't regard anything in politics as being safe. So I think it is important that the party selects a candidate who is best capable of representing a community. And my community here is in excess of 23% is made up of Vietnamese speakers. So it is not the area that I think appropriate to go and drop another middle-aged white guy in. I think it's appropriate now to have a look at our area, to think that we can have someone who actually reflects not only the aspirations but the face of our community, and I think Tu actually really demonstrates that in her capacity and the fact of her upbringing and what she brings to this community. In terms of the Labor Party, they will go through their formal processes at some point, formally calling for nominations. I've done what I can do, which is to give my personal nomination and my support to Tu, because I think she would be a sensational member of the federal parliament. But that's not to say that that stops anyone else from nominating. Tu is a long-time member of the Labor Party, has, as I say, has worked for me in the past, and also has run my last election campaign, so she understands about not only our community, but she understands about politics generally, and also how to run and win elections. So I think for the Labor Party this would be a very safe bet, and it would also demonstrate our credentials as being a party of multiculturalism. Kính thưa quý vị, ông Chris nói rằng là dĩ nhiên là cái việc mà ông tuyên bố về HU và cá nhân ông ủng hộ của Tu Lê không có nghĩa là những cái người khác, những cái đảng viên khác của Đảng Lao động không được quyền tự đề cử để mà giành cái quyền được đại diện cho đảng ra tranh cử. Thì bên Đảng Lao động thì họ sẽ cũng có những cái thủ tục để tuyển chọn. Trước cái ngày bầu cử thì chắc chắn họ sẽ kêu gọi tất cả những cái đảng viên nào muốn ra tranh cử thì cứ việc đăng ký, rồi sau đó họ sẽ đi qua một cái tiến trình tuyển chọn. Tuy nhiên thì theo ông Chris nghĩ rằng là cô Tú Lê đã từng làm việc cho ông, đã từng điều hợp cái chiến dịch tranh cử của ông và đã thắng. Có nghĩa là cô đã từng lâm trận và cô đã chứng tỏ được cái khả năng của mình bằng cách là cụ thể là cái kết quả chiến thắng của ông Chris Hayes, mà như chúng ta biết ghế Fowler là một cái ghế an toàn, nhưng mà kể từ khi ông Chris trở về thì cái con số an toàn đó nó lại càng gia tăng. Tuy nhiên ông Chris Hayes nói rằng là trong cái thời buổi này đó thì không có một cái đảng nào hay là một cái ứng cử viên nào quá tự tin là cái ghế của họ là lúc nào cũng là an toàn, mà họ phải làm việc hết lòng để mà tranh giành cái sự hậu thuẫn của cử tri. I understand, Chris, that normally with this election, the party will allow the rank and file members to cast a vote. Yes. But also in some circumstances, the head office will actually not do that, not allow that, but will nominate the candidate that they believe will be the candidate, sure, best candidate for the party. So, in the case of Fowler, which way do you think the party will decide? Chúng tôi muốn đặt một cái câu hỏi với ông Chris là thông thường trong cái tiến trình tuyển chọn ứng viên thì nó có hai phương cách. Một là theo truyền thống là các đảng viên tại địa phương sẽ bỏ phiếu chọn cái người ứng cử viên, hoặc là trong một số những cái trường hợp đặc biệt thì lãnh đạo của đảng sẽ quyết định chọn cái người nào mà họ cho rằng là cái ứng cử viên tốt nhất đại diện cho đảng ra tranh cử. Well, ordinarily the party has a preference for rank and file pre-selections from members of the local branches of the Labor Party in our community. Whether they do that on this occasion, I can't speak for how the head office of the party will react. I can only suggest to them is that we have a very good candidate in Tu. They should very carefully consider what she brings to the table, and the fact that we are a party that represents a very diverse community. And when I look at the faces of all those who sit with me in Parliament, it doesn't reflect our multicultural nature. So I think this gives the opportunity to the party, first, to select a woman in a safe seat, and second, to select a woman of colour, someone from the Vietnamese diaspora who have made a community that's made such a profound
change, such a profound advancement in our country, but who is not to date represented in our Parliament. I think this could be a very, very good story for Australian multiculturalism. Kính thưa quý vị, ông Chris trả lời rằng thì thông thường thì đảng sẽ tạo hay là muốn tạo cái cơ hội cho các đảng viên ở tại địa phương tham gia vào cái tiến trình tuyển chọn. Tuy nhiên trong cái trường hợp này, cái khu vực ở Fowler có tới 23% cử tri nói tiếng Việt, và một cái điều vô cùng quan trọng là có được một cái người ứng viên, thứ nhất là nữ, thứ hai là gốc Việt đứng ra đại diện cho đảng, và thứ ba, cái điều quan trọng nhất là một cái người có khả năng và đã chứng minh được qua cái tiến trình làm việc. Tuy nhiên cái quyết định sau cùng là ông sẽ phải để dành cho Trung ương, là tại vì dù sao đi nữa thì một vị dân biểu cũng không có thể nào ra lệnh cho Trung ương làm theo những cái gì mà họ mong muốn. Ông chỉ có thể đưa ra những cái lời đề nghị. Bây giờ trở lại với cô Lê Nguyên Tú. Dĩ nhiên đó, khi mà bước vào cái chính trường thì thông thường người ta nói đó là chính trị thì nó toàn là dơ bẩn và thủ đoạn, và có lẽ cũng là từ cái câu nói đó mà đã từ lâu trong cái cộng đồng người Việt của mình cũng không có nhiều người gọi là mạnh dạn tham gia vào chính trị, là tại vì khi đi vào sinh hoạt trong các chi bộ đảng rồi cũng phe này nhóm kia tranh giành quyền lực, đó là chưa kể khi bước vào quốc hội thì cũng phe này nhóm kia tranh giành quyền lực. Thì không biết là cô Tú suy nghĩ như thế nào về những cái tư duy như vậy, và ở trong một cái môi trường, một cái xã hội tự do dân chủ như ở nước Úc của mình ở đây, thì cái việc mà mọi người công dân, trong đó có người Úc gốc Việt, tích cực tham gia vào chính trường, cái tầm quan trọng của nó như thế nào? Dạ, trước hết tôi nghĩ là rất là tiếc là nhiều người cũng nghĩ về việc nghĩ như vậy về chính trị, tại vì cái đó là cũng là nó deter nhiều người không có tham gia, tại họ nghĩ cái này là dơ bẩn quá, rồi bị áp lực như thế nào đó, và có những cái nhóm kia, phái kia là mình phải liên hệ với họ, thì cái đó là một cái lý do mà nhiều người không có tham gia, và nhiều người cũng không có quan tâm nhiều lắm, tại cũng nghĩ là cái lý do mà nhiều người muốn vào chính trị là cho cái quyền lợi cá nhân của họ thôi, chứ không phải là vì cộng đồng hay là vì xã hội. Tuy nhiên tôi nghĩ là về mặt chính trị thì chính trị có thể ảnh hưởng được rất nhiều về cuộc sống của mọi người, về sự phát triển và tiến bộ của một xã hội, nên tôi nghĩ là cái này rất là quan trọng, là nhiều người nên quan tâm, tại những cái chính sách, những cái luật lệ mà một chính phủ mà đưa ra như vậy là ảnh hưởng được cuộc sống của mọi người. Thì cá nhân Tú thì Tú biết là nó sẽ không có dễ và sẽ có rất là nhiều thử thách. Thì Tú chưa ra ứng cử mà đã gặp phải những cái thử thách đó rồi. Thì cái đó là cũng là một bài học, và Tú nghĩ là tham gia vào chính trị thì phải chấp nhận cái đó. Cái quan trọng là cái cách mà mình phản đối, cái cách mà mình respond, và Tú nghĩ là nếu mà mình là một người chân thành, một người tự tin, và một người mà có thể kết hợp với lại nhiều người khác, lắng nghe những ý kiến của mọi người, những cái lo lắng của nhiều người, thì mình có thể làm một việc tốt, làm mình có thể đối phó với với cái điều đó. Tuy rằng nó sẽ ảnh hưởng việc làm của mình, nhưng mà mình vẫn có thể vượt qua những cái khó khăn đó. Vâng, thì cũng xin đặt thêm một cái câu hỏi kế tiếp với cô, đó là dĩ nhiên khi mà nếu như mà cô được tuyển chọn và đại diện cho Đảng Lao động, và nếu như cô trở thành dân biểu, thì cái quan tâm đầu tiên phải là phục vụ cho cử tri và những cái quyền lợi mà trước mắt của cử tri. Tuy nhiên đối với những cái cử tri người Úc gốc Việt, đặc biệt là những cái cử tri trong cái khu vực Fowler, thì một số người họ vẫn nhìn về quê hương Việt Nam với những cái tâm tư, những cái tình cảm. Thì không biết là cô có theo dõi cái tình hình chính trị ở Việt Nam hay không, và cô có những cái suy nghĩ gì về cái sự khác biệt giữa cái tình hình chính trị ở Việt Nam và tình hình cái sinh hoạt chính trị tại Úc? Dạ, thì ở Úc thì mình rất là may mắn là sống trong một nước
tự do, một nước dân chủ, là mọi người có quyền, có tiếng nói, freedom of speech. Nhưng có rất là nhiều những nước ngoài như nước Việt Nam, và không những cộng đồng người Việt Nam của mình, họ quan tâm về quê hương của họ và những đồng bào ở quê hương của họ, nhưng mà cũng có rất nhiều cộng đồng khác cũng có nhiều vấn đề ở nước quê hương của họ, mà vì vậy mà họ phải sinh sống ở Úc, họ phải đào tạo một cuộc sống mới ở Úc. Nên tôi nghĩ là cái việc đó thì không những là cộng đồng người Việt Nam mình gặp phải, nhưng mà cũng rất nhiều cộng đồng ở vùng Fauna này gặp phải. Thì Tú rất là may mắn đã từng làm việc với lại ông Chris Hayes, nên cũng hiểu biết nhiều về những vấn đề chính trị ở Việt Nam, nhất là những vấn đề nhân quyền, và không những trong Việt Nam và những nhiều nước khác nữa. Thì Tú hy vọng là nếu được đắc cử và tiếp theo ổng thì có thể tiếp nối những việc đã ổng đã và đang làm về mặt chính trị, và cũng luôn là về mặt nhân quyền, nhất là cho dân chúng, không những ở Việt Nam và những nước khác nữa. Back to you, Chris. Recently we had quite a significant issue with the relationship or how the government, particularly at the federal level, deals with women. And we've all heard of the various issues and various allegations. Do you think our elected leaders understand the problems facing Australian women? That quite a significant number feel threatened, not safe at workplace. And what do you think about the call for the Liberal Party to also adopt quota so that we have significant or equal representation of women in our parliament? Well, as the father of a daughter, I want my daughter to be safe in her workplace, and I would expect that for any father out there. In terms of the Parliament, I think that the Parliament could only be improved by having more women there. It would certainly change not simply the makeup of the Parliament, but also the character of the Parliament. And therefore, it's right that we actually look at things in terms of how married women can be in our Parliament, in terms of more access for childcare, making it easier for women generally to be able to participate in politics. I just think what we have at the moment is an opportunity to do that. The Labor Party's position is that by 2025 we'll have 50% women in our Parliament. Now, I can't speak for the Liberal Party, but I think if you look at their front bench and look at the makeup in their Parliament, they've got a long way to go to get anywhere close to that. But that shouldn't mean that we rest on our laurels. I think by 2025 you can't decide the year before we're going to have equal numbers next year. You've got to make plans to do that. And in a seat such as mine, you might refer to it as safe, but I think it's a seat that's worth fighting for. But here's an opportunity to actually extend the number of women that we have in our Parliament, and we will make our 2025 quota. But that's not to say we are dumbing down the Parliament. We are, in terms of Tu's case, selecting a candidate of such a high calibre who would make a tremendous contribution not only to this area but to the Australian Parliament itself. So I think what it means is that we need to go out and making sure we're conscious of the gender balance, but we are prepared to ensure that women get an equal say. Kính thưa quý vị, chúng tôi đặt một câu hỏi với ông Chris là trong thời gian vừa qua thì chúng ta cũng đã có nghe được những cái thông tin liên quan đến cái quan hệ nơi làm việc đặc biệt là của những người phụ nữ trong chính trường cũng như là trong Quốc hội liên bang. Thì ông Chris nói rằng Đảng Lao động có chính sách là vào tới năm 2025 thì phân nửa 50%, có nghĩa là 50% của các vị dân biểu của họ trong Quốc hội sẽ là phụ nữ. Và ông cho rằng khi mà cái tỷ lệ chính khách mà nó có những cái sự cân bằng như vậy thì nó sẽ nâng cái tầm vóc của Quốc hội
lên thêm hơn nữa để mà phản ánh đúng các cái thành phần đa dạng ở trong cộng đồng. Thì dĩ nhiên ông không có thể nào có những cái lời phát biểu với những cái lời bình phẩm về phía bên đảng Tự Do, nhưng mà có vẻ như ông thấy đảng Tự Do phải cần có nhiều nỗ lực nhiều hơn nữa để đi theo cái hướng đó của bên đảng Lao động. Bây giờ thì xin trở lại với cô Tú Lê. Hồi nãy cô Tú có nói đó là chỉ có mới ra tranh cử thôi, chưa có gì hết mà cũng đã thấy có phải đối đầu với những cái khó khăn, những cái sự phức tạp trong chính trị, trong chính trường, nhưng mà cô thấy cái đó thì nó cũng là một cái điều để mà mình có thể học hỏi. Trong tương lai nếu như mà có một cái cuộc sơ tuyển mà được các cái đảng viên ở địa phương bỏ phiếu bầu chọn, chứ không phải là ở trên trung ương người ta quyết định, thì cô muốn mọi người, các đảng viên ở tại địa phương hãy bỏ phiếu chọn cô, thì những cái lý do gì là cô sẽ nêu ra để mà những cái đảng viên nên bỏ phiếu cho cô mà không bỏ phiếu cho người khác? Dạ, thì cá nhân Tú cũng nghĩ là mình cũng nên kính trọng cái tiếng nói của những đảng viên trong đảng. Thì nếu mà có cơ hội mà đảng viên mà có thể bầu cho người ứng cử viên cho cái đơn vị Fowler, thì Tú cũng hy vọng là họ không những dừng về những cái yếu tố của Tú như là đã là phụ nữ, là người Việt một người Úc gốc Việt và sinh sống và lớn lên trong địa phương, mà cũng nhìn về những khả năng của Tú, và cũng nhìn về những sự nguyện vọng của Tú để phục vụ cộng đồng ở vùng Fowler, và nhất là nhấn mạnh những chính sách mà có thể giúp đỡ cho những người mà kém may mắn hơn. Tú nghĩ là một người lớn lên trong địa phương thì Tú cũng hiểu rõ những cái khó khăn đó, đã từng lớn lên trong một gia đình mà migrate qua bên đây, là ba mẹ là người tị nạn, thì cũng hiểu rõ những cái khó khăn mà những gia đình mà di dân đã từng trải qua và đang trải qua trong đơn vị này. Thì Tú nghĩ là với cái kinh nghiệm đó, cũng như cái nỗ lực và cái sự quyết tâm để phục vụ cộng đồng, thì mọi người có thể thấy được cái đó của Tú, những cái yếu tố đó của Tú, và ủng hộ Tú để có thể trở thành người đại diện trong vùng Fowler. Thông thường thì khi người ta chọn một người lãnh đạo thì người ta nhắm tới hai yếu tố. Thì thứ nhất là khả năng, thứ hai là mình có thể nói tạm dụng cái nôm na là cái đạo đức, là cái trong ngoặc kép. Tuy nhiên khi ra làm chính trị đó thì người ta lại nói nếu mà đạo đức quá, hiền quá đó thì cũng sẽ không đi tới đâu. Thì làm sao để mà chúng ta có thể cân bằng những cái yếu tố, vừa là phụ nữ, vừa là khả năng, mà vừa phải có đạo đức, nhưng mà lại không được hiền quá? Làm sao có thể cân bằng được những cái yếu tố đó được? Dạ, thì tôi nghĩ là không phải hiền quá, không có nghĩa là mình phải giữ hay là mình phải làm việc một cách mà nó là không có công bằng. Thì Tú nghĩ là cái này là cái khả năng, cái yếu tố của Tú. Nếu mà cái đó là không đủ để có thể nắm được cái cơ hội này, thì Tú nghĩ là cái đó là rất là tiếc. Tại vì Tú nghĩ là khi làm việc sẽ có nhiều cái ảnh hưởng, nhiều cái việc mà có thể lôi cuốn mình đi, và có thể là mình làm một cái quyết định hay là mình làm việc một cách không đạo đức. Thì Tú nghĩ là cái này là Tú thích là làm việc đàng hoàng, là làm việc chung, và hy vọng là mọi người có thể thấy như vậy và cũng thấy là Tú là rất là nhiệt tình để làm việc. Tuy nhiên không phải là có nghĩa là mình phải hiền quá, mình làm việc một cách mà respectful, và mình cũng làm việc chung với lại mọi người. Thì Tú nghĩ là cái đó là cái cách mà Tú thích làm việc và muốn làm việc. Thì hy vọng cái đó cũng thay đổi, tại Tú nghĩ là nếu mà có thêm phụ nữ trong Quốc hội liên bang thì cái cách làm việc, cái cách suy nghĩ của Quốc hội cũng thay đổi theo.
Nói tóm lại có nghĩa là mình cứ vẫn phải trong sáng trong sạch nhưng mà không được ngây thơ. Back to you, Chris. You've been in Parliament now for quite a long period of time, so over 10 years. What are some of your most memorable moments that you will take up with you into retirement? Well, I think working with a multicultural community, I think, will be one of the great highlights of my career. Having to learn what's important to people in the community, apart from the issues of roads and trains and everything else out there that people are going to need. The fact, and in addition to an area such as mine, which has many challenges, including the fact that it's not a rich area, so we have a high instance of difficulties for families, in which we must work with. But I think working with a multicultural community, I think, has been very rewarding. Being able to participate so freely with the various diasporas, but particularly the Vietnamese, who I'm very close with, who have been very kind and patient as I've learnt their customs and traditions, and have included me in most of their events, and my family, I might add. So I think that's something pretty significant I'll take away, the fact that I have seen in a very close-up and personal way the success of our multiculturalism being played out at large in a community such as mine, and I think that really augurs well for a country like Australia. Kính thưa quý vị, ông Chris nói rằng là trong cái quá trình làm dân biểu thì cái điều mà ông cảm thấy có nhiều ý nghĩa nhất là ông đã có cơ hội sinh hoạt, làm việc chung với nhiều cộng đồng sắc tộc khác nhau, nhìn thấy cái sự thành công của một xã hội đa văn hóa của nước Úc của chúng ta. Và ông cho rằng đây là những cái kinh nghiệm, những cái niềm vui mà ông sẽ mang theo trong cái tiến trình về hưu của ông. Trong suốt khoảng thời gian vừa qua, ông đã làm việc rất nhiều, đã tham dự rất là nhiều những cái buổi sinh hoạt, không chỉ trong cái cộng đồng của người Việt mà nhiều cái cộng đồng khác, đa văn hóa, đa sắc tộc ở trong cái khu vực Fowler này. And I know that you've been a very kind supporter of the Vietnamese community, not just in terms of the local issues, but in terms of speaking out for human rights in Vietnam. And the question is, do you plan to visit Vietnam anytime soon? And do you think the police in Vietnam might be asking you, inviting you for a cup of tea if you do so? I don't have any plans to visit there. I think my accommodation could become free, I think. But yeah, look, human rights has been very important to me, always has been. And it doesn't matter whether it's the human rights in Vietnam, Myanmar, Cambodia, China. I've spoken very much on those issues throughout my whole time in Parliament. I will continue post my parliamentary career to remain involved in matters of human rights. Kính thưa quý vị, ông Chris nói rằng là trong cái tiến trình là dân biểu của vùng Fowler thì ông đã rất nhiều lần phát biểu lên tiếng bênh vực cho cái vấn đề nhân quyền, không chỉ ở Việt Nam mà ở những cái quốc gia khác như là ở Miến Điện, Campuchia, ở Trung Quốc. Và dĩ nhiên như chúng ta biết thì ông là một thành viên quốc hội có thể nói là ủng hộ cho vấn đề tranh đấu nhân quyền tại Việt Nam mạnh mẽ nhất. Và trong cái thời điểm về hưu thì ông cũng sẽ tiếp tục dành thời gian để đóng góp cho những cái giá trị về nhân quyền. Bây giờ trở lại với cô Lê Nguyên Tú. Trong một cái đơn vị mà nó đa dạng như Fowler ở đây, thì nếu như mà có những cái người mà thuộc về những cái sắc tộc khác, chẳng hạn như không phải chỉ có người Việt mà những cái người sắc tộc như người gốc Hoa, người gốc Campuchia, người Lào, và tôi nghĩ chắc trong cái khu vực này thì chắc ít nhất cũng khoảng 10 mấy 20 sắc tộc. Khi mà họ nhìn vào một cái ứng cử viên người Việt, họ có cái cảm giác rằng biết đâu cái người ứng cử viên này thì khi mà họ đắc cử họ chỉ lo cho cái người Việt của họ thôi, rồi họ lại bỏ mặc những cái sắc tộc khác. Thì nếu như có những cái sự suy nghĩ như vậy thì cô sẽ trả lời như thế nào? Dạ, thì là một người đại diện thì phải là người đại diện chung cho cử tri. Tuy rằng Tú là người Úc gốc Việt, tuy nhiên khi làm người đại diện rồi là không phải là lo cho cộng đồng của mình không. Thì Tú nghĩ là qua
quá trình mà Tú đã làm việc chung với lại ông Chris Hayes, thì Tú đã may mắn đã gặp gỡ và cũng giao tiếp và làm việc chung với lại những cộng đồng sốc tật đa dạng khác. Thì Tú đã có cái liên hệ với họ rồi, thì hy vọng từ đó họ cũng đã biết Tú, đã từng làm việc với Tú, đã cũng hiểu rõ là Tú không phải là chỉ là lo về vấn đề cho nhân quyền hay là cho cộng đồng người Việt mà thôi. Thì như còn hơn nữa thì Tú cũng nghĩ là tuy rằng là mình có nhiều người không có bầu cho mình, thì mình và người đại diện là mình cũng phải đại diện cho những người mà cũng không bầu cho mình nữa. Back to you, Chris. One question I think I should put to you. Of course, there must have been many satisfying moments, as you have previously indicated in your career. But what would be the unfinished business? What would be the things that you wanted to achieve, but you felt like you haven't achieved yet? Well, so far I haven't been successful in getting Cam Van Chau out of detention in Vietnam. As you know, his family lives in Barella. He was detained some 2 years ago. This 71-year-old retired baker was arrested simply because he's a member of THÄN. Now, that is unfinished business. I do know I've still got a little time before I actually retire. I'd like to think we can achieve that before I go. Kính thưa quý vị, chúng tôi đặt cái câu hỏi cuối cho ông Chris Hayes là cái gì là cái điều mà ông cho rằng ông muốn làm mà vẫn chưa có làm xong. Thì ông nói rằng đó là cái trường hợp của ông Châu Văn Khảm, một thành viên của đảng Việt Tân, đã bị bắt ở Việt Nam. Thì trong suốt thời gian qua, ông Chris đã cố gắng vận động để nhà nước Việt Nam trả tự do cho ông Châu Văn Khảm, nhưng mà ông dĩ nhiên cái việc đó nó chưa có thành. Tuy nhiên ông vẫn còn một số thời gian nào đó trước khi ông về hưu. Thật ra ông hy vọng là ông sẽ làm được cái việc đó trước khi ông về hưu, có thể là trong năm tới. Bây giờ cái chúng ta phải đi đến cái giai đoạn cuối. Không biết là trước khi chúng ta chia tay thì cô Lê Nguyên Tú có những cái lời gì mà cô muốn nhắn gửi với khán giả của Vietface TV hay không? Dạ, cảm ơn anh Thân. Dạ, cuối cùng thì Nguyên Tú cũng muốn gửi lời thăm với lại quý vị khán thính giả của đài Vietface TV, và cũng muốn nhấn mạnh là Tú rất là hãnh diện và vinh dự được một cái cơ hội này, nhất là được một người dân biểu là Chris Hayes, là Tú đã từng làm việc chung, yểm trợ và ủng hộ Tú trong quá trình chính trị của cá nhân mình. Ông Chris Hayes là không những là một người mà Tú đã làm việc chung, nhưng mà cũng là một người giống như một người thầy, một người mentor đã đi trước Tú, nên Tú rất mong là có được cơ hội để tiếp nối những điều rất là tốt mà ông đã đóng góp cho cộng đồng, không những cộng đồng người Việt của mình và cộng đồng của đơn vị Phala nói chung. Yes, Chris, just a few words if you'd like to say to the viewers of Vietface TV. Well, for all the viewers of Vietface TV who have supported me over many, many years, thank you for your contributions to me. Thank you for your support over a long period of time. It has been my absolute pleasure to represent the largest Vietnamese community in Australia in our federal parliament. You've taught me a lot over that period, and hopefully in retirement I will stay loyal to our Vietnamese diaspora. Thank you. Kính thưa quý khán giả, ông Chris có lời gửi lời cảm ơn đến với tất cả mọi người trong cộng đồng của chúng ta, đặc biệt là khán giả của Vietface TV đã ủng hộ ông trong suốt thời gian qua, và ông rất lấy làm hãnh diện là được đại diện cho cộng đồng người Việt, có thể nói là lớn nhất, có cái dân số đông nhất ở khắp mọi so với những cái nơi khác trên toàn nước Úc. Và ông mong mỏi rằng ngay cả trong những cái giai đoạn về hưu thì ông cũng sẽ có cơ hội tiếp tục sinh hoạt với cộng đồng người Việt. Chương trình đặc biệt, phỏng vấn đặc biệt của chúng tôi đến đây đã chấm dứt. Chúng tôi xin cảm ơn quý khán giả đã theo dõi và xin mong hẹn gặp lại tất cả quý vị trong những chương trình phỏng vấn đặc biệt trong tương lai. Trân trọng cảm ơn và kính chào tất cả quý vị. Thank you.